Bữa nay chủ nhật mình lên top 6 con gà lúa non anh em ha. Thì anh em nào mà thích nuôi những con gà lúa non gì á thì anh em thấy gà nào hợp thì liên hệ mình ha. Hiện tại mấy con gà này thì nó là tầm từ 5 tháng mấy đến 7 tháng nha anh em. Thì chản đá từ 2 kg 7 trở lên cho anh em. Rồi mình cũng lâu làm không lên clip này ha. Thì hiện tại thì anh em nào mà hợp nào thì liên hệ mình ha. Liên hệ mình nếu gần thì mình có thể là giao xe đến cho anh em luôn ha. Còn xa thì mình gửi ha. Còn tiền gửi xe thì mình không có bao ship nha anh em ha. Rồi cuối clip chúc anh em ngày mới vui vẻ ha. Rồi chúc anh em ngày mới đại thắng anh em ha. Rồi chào tạm biệt anh em ha.